Chào mừng các em đến với tiết 2, lịch sử thế giới hiện đại từ năm 1945 đến nay. Nội dung 1. Nước Nga, Liên Xô và các nước Đông Âu từ năm 1918 đến nay. Tiếp theo, hoạt động 1. Khởi động. Học sinh trình bày sự chuẩn bị của mình về các nội dung mà giáo viên đã giao ở tiết trước. Trao đổi với phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Moscow về sự kiện lịch sử 30 tháng 4 năm 1975 của Việt Nam, tiến sĩ Evgeny Vlasov, quyền phó hiệu trưởng phụ trách quan hệ quốc tế của Đại học Tổng hợp Liên bang Viễn Đông (DVFU) cho rằng Liên Xô đã hỗ trợ nhân dân Việt Nam trong cuộc đấu tranh giành độc lập thống nhất đất nước bằng cách trang bị vũ khí, đào tạo cán bộ và cử các chuyên gia quân sự sang Việt Nam. Theo tiến sĩ Evgeny Vlasov, Liên Xô đã giúp đỡ Việt Nam rất nhiều trong lĩnh vực phòng không. Bởi Việt Nam đã trở thành đất nước bị ném nhiều bom nhất trong lịch sử thế giới, gần 8 triệu tấn bom. Là người có nhiều năm nghiên cứu ngôn ngữ và văn hóa Việt Nam. Đồng thời bảo vệ luận án tiến sĩ với đề tài chính sách đổi mới của Việt Nam từ năm 1986, tiến sĩ Evgeny Vlasov nhấn mạnh sau khi tái thống nhất Việt Nam vào năm 1975, chính quyền mới đã tiến hành khôi phục nền kinh tế bị tàn phá sau chiến tranh. Liên Xô vẫn tiếp tục đóng góp vào sự phát triển kinh tế và cơ sở hạ tầng tại Việt Nam với hơn 300 doanh nghiệp lớn nhất được xây dựng có sự hỗ trợ của Liên Xô. Ngoài ra, nhiều nhà lãnh đạo Việt Nam đã học tập tại Moscow, St. Petersburg và nhiều thành phố khác của Liên bang Xô Viết. Em hãy xác định các quốc gia Đông Âu trên lược đồ. Câu 1. Giới thiệu sơ lược những hiểu biết của em về các quốc gia Đông Âu. Câu 2. Dựa vào sách giáo khoa lịch sử lớp 9, em hãy lập sơ đồ tư duy vào tập của mình về sự ra đời và nhiệm vụ của các quốc gia Đông Âu sau khi giành độc lập. 2 nhỏ, Liên Xô từ giữa những năm 70 đến năm 1991. Trong phần 2 nhỏ này, có các nội dung các em sẽ thực hiện như sau. 1. Quá trình khủng hoảng của Liên bang Xô Viết. 2. Tình hình Liên Xô đến năm 1985 có sự kiện gì nổi bật? Hậu quả mang lại từ sự kiện ấy là gì? 3. Em hãy lý giải nguyên nhân sự khủng hoảng dẫn đến sụp đổ chủ nghĩa xã hội của Liên bang Xô Viết. Nguyên nhân, sau cuộc khủng hoảng dầu mỏ năm 1973, nền kinh tế xã hội của Liên Xô ngày càng rơi vào tình trạng trì trệ, không ổn định, sản xuất công nghiệp và nông nghiệp không tăng. Đời sống nhân dân khó khăn, lương thực và hàng hóa tiêu dùng thiết yếu ngày càng khan hiếm, tệ nạn quan liêu, tham nhũng trầm trọng. Quá trình khủng hoảng, tháng 3 năm 1985. Gorbachev đề ra đường lối cải tổ nhằm đưa đất nước thoát khỏi khủng hoảng, do thiếu chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cần thiết và thiếu một đường lối chiến lược đúng đắn. Công cuộc cải tổ nhanh chóng lâm vào tình trạng bị động, khó khăn và bế tắc. Đất nước càng lún sâu vào khủng hoảng và rối loạn, bãi công, nhiều nước Cộng hòa đòi ly khai, tệ nạn xã hội gia tăng. Chúng ta sang phần luyện tập. Hoạt động vận dụng. Sưu tầm tư liệu và viết ngắn gọn vào tập về mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga. Tiết học đến đây là kết thúc. Chúc các em một ngày tràn đầy năng lượng. Nhớ giữ gìn sức khỏe và tuân thủ tốt 5K em nhé.